Rồi bây giờ mình sẽ móc cái phần thân sau và nắp. Thì tương tự như thân trước, mình cũng sẽ móc là gầy mũi và các bạn sẽ móc là 26 mũi móc xích 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 và móc lên một bính nữa. Sau đó các bạn sẽ móc một hàng mũi đơn cho mình vào cái chân mũi thứ hai nhé. Chân mũi thứ nhất bỏ, mình móc vào chân mũi thứ hai, móc 26 mũi đơn, móc cho đến hết hàng. Rồi mình sẽ móc đến mũi cuối cùng của hàng. Và lên hàng tiếp theo mình sẽ móc bằng họa tiết chân cao chân thấp lên một mũi móc đơn, quay đầu và các bạn sẽ bỏ cái mũi đầu tiên, mình sẽ móc vào mũi thứ hai một mũi móc đơn bình thường, và mũi tiếp theo mình sẽ móc, thay vì móc ở phía trên này mình sẽ móc ở phía dưới này một mũi móc đơn. Rồi tiếp theo là một mũi móc đơn bình thường và tiếp tục, và mình sẽ móc cho đến hết hàng theo kiểu mũi đơn chân cao chân thấp này. Chân thấp và kết thúc đó là mũi chân cao. Các bạn sẽ móc vào cái mũi đơn cuối cùng của hàng thứ nhất. Rồi để móc họa tiết chân cao chân thấp tiếp theo thì các bạn sẽ móc cho mình một mũi móc đơn móc xích, xin lỗi các bạn, một mũi móc xích, sau đó quay đầu và các bạn sẽ bỏ cái mũi đầu tiên và mình sẽ móc vào cái mũi thứ hai một mũi móc đơn bình thường, và mũi tiếp theo mình sẽ móc thấp hơn và cứ xen kẽ như vậy, một mũi chân cao bình thường và một mũi chân thấp, móc cho đến hết hàng. Và các bạn cứ móc như vậy cho đến một độ dài khoảng chừng, các bạn sẽ cộng như thế này. Mình sẽ lấy thân trước là 8 cm và thân sau là 8 cm. Mình sẽ cộng cho phần gập nắp là khoảng 4 cm, là 8 cộng 8 16, 16 cộng 4 là 20, nhưng mà mình sẽ trừ đi cái phần nẹp là khoảng nửa phân nữa, thì mình sẽ móc tầm khoảng 19 hoặc 19,5 cm thì mình dừng lại và mình nẹp canvas nha các bạn. Và các bạn móc tiếp. Bây giờ thì các bạn có thể móc khoảng 17,5 cm tương đương với 49 hàng. Sau khi các bạn móc được 49 hàng thì mình sẽ móc theo, mình chừa lỗ để mình móc cái túi, và 49 hàng của mình ở đây là khoảng 17,5 cm. Chiều ngang thì cũng bằng với lại thân trước, đó là 12,5 cm. Giờ mình sẽ chừa lỗ để mình gắn cái khóa này. Mình bắt đầu móc ở hàng thứ 50 lên một bính. Sau đó các bạn quay đầu và móc 9 mũi theo họa tiết, có nghĩa là cái mũi đầu tiên mình sẽ bỏ và mình móc là 9 mũi họa tiết chân cao chân thấp. 2 3 4 5 6 7 8
9. Ở đây cái phần lỗ mình chừa là 6 mũi và 3 hàng, thì nó gần sát với cái lỗ của cái khóa này, do đó mình sẽ móc là mình chừa hai bên, mình móc hai bên là mỗi bên là 10 mũi và mình chừa ở giữa là 6 mũi. Rồi hình hàng tiếp theo đó là một bính quay đầu, bỏ chân mũi đầu tiên, móc vào chân mũi tiếp theo, móc theo họa tiết mình đang móc, đó là họa tiết chân cao chân thấp, và các bạn sẽ móc cho đến hết hàng của một bên mình gắn khóa. Đây mũi cuối cùng của hàng thứ hai. Rồi sau đó mình lên một bính, mình quay đầu, bỏ mũi thứ nhất, móc mũi thứ hai, 1 2 3 4 5 6 7 8 và 9 mũi. Sau đó mình chốt sợi. Rồi giờ mình dùng kéo mình cắt cái sợi đi nhá. Rồi sau đó mình sẽ đếm 1 2 3 4 5 6, mình chừa 6 mũi và đây là mũi thứ 7. Mình bắt đầu móc vào mũi thứ 7. Rồi mình quay một vòng để mình chốt sợi nhé, để cho nó chắc hơn, nó không có bị tuột đó các bạn. 2 4 6 7. Rồi mình lên một bính, tiếp tục mình móc cái mũi đầu tiên, tức là mình bỏ cái mũi này, mình móc mũi đầu tiên, 1 2 3 4 5. Đồng thời các bạn nhớ dấu len để mình bỏ cái bước sau mình giấu mất công mất thời gian ha. 6 7 8 và 9 mũi. Mũi cuối cùng các bạn móc hơi khó. Rồi hàng thứ hai các bạn lên một bính quay đầu và móc 9 mũi, bỏ mũi đầu tiên. Rồi móc cho mình 9 mũi. Đây là hàng thứ hai. Rồi. Tiếp tục lên một bính quay đầu và các bạn móc hàng thứ ba là hàng cuối cùng. Cho việc chừa lỗ gắn khóa. Rồi, mũi cuối cùng của hàng thứ ba. Rồi, và hàng tiếp theo mình sẽ nối lại với nhau, lên một bính và mình sẽ bỏ chân mũi đầu tiên, móc chân mũi thứ hai bằng họa tiết chân cao chân thấp, và các bạn sẽ móc cho mình là 25 mũi, tức là chừa mũi đầu tiên không móc đó. Đây là 9 mũi và các bạn sẽ móc cho mình là 6 mũi, mình bỏ trống 6 mũi, giờ mình móc 6 mũi ở đây, 1 2 3 4 5 6 và mình nối với cái mũi ở đây. Thì bắt buộc chỗ này chắc là mình không có dùng cái họa tiết được. Đây mình nối đây và ở đây mình sẽ dùng họa tiết chân cao chân thấp đó, và đồng thời các bạn giấu cái sợi này luôn nhá, móc cho đến hết.
Rồi, hàng cuối cùng nè, hàng cuối cùng mình lên một bính, mình quay đầu, bỏ chân mũi đầu tiên, móc chân mũi thứ hai và các bạn móc cho đến hết. Còn ở cái đoạn mà mình móc bính trước đó thì mình sẽ móc bằng mũi đơn trên cái đoạn bính đó để mình nối vào. Đây mình sẽ móc 6 mũi móc đơn ở đây. 1 2 3 4 5 và 6. Rồi các bạn sẽ móc tiếp tục nha. Mình móc họa tiết luôn ha. Móc 10 mũi nữa. Và kết thúc, sau đó mình sẽ nẹp canvas cái miếng móc thân sau và nắp này. Rồi, mũi cuối cùng. Bây giờ mình sẽ cắt miếng canvas nó tương đương với cái tấm móc này để mình nẹp canvas ha. Và khi mà mình móc cái miếng thân sau và nắp xong thì mình sẽ đo kích thước cho các bạn xem. Ở đây kích thước là tầm khoảng 19 cm. Và chiều ngang cũng là 12,5 cm. Thì các bạn sẽ cắt miếng canvas tương ứng với tấm móc mình mới móc, nhưng mà mình sẽ cắt cái bề ngang này tương đương với lại cái bề ngang mình đã móc thân trước. Ở đây mình chừa là 29 ô. Mình cắt 29 ô canvas này. Thì các bạn sẽ chừa ra 29 ô canvas để cho cái túi của mình nó không có bị lật, nó bằng nhau. Thì các bạn cắt xong cái miếng canvas này, các bạn ướm chừng các bạn có thể cắt dư ra một ô canvas. Nếu mà các bạn móc chưa quen thì các bạn sẽ cắt dư ra một ô này, để khi mà mình móc xong mình cắt đi, nó không có bị thiếu. Mất công rồi nó bị thiếu thì mình sẽ khó. Đó, các bạn nẹp vô. Và ở đây mình có thể sẽ dùng cái kẹp để mình kẹp tấm móc mình lại, hoặc là các bạn sẽ đếm ô canvas với lại đếm số dòng mà mình móc á tương ứng với nhau để mình chừa cho nó đều. Còn ở đây mình sẽ đếm ô canvas. Ô canvas của mình ở đây là 54 mũi móc của mình. Cái số hàng này là 54 hàng và ô canvas mình cắt là tầm 45 ô, cho nên mình sẽ đếm ô và mình sẽ móc theo cái ô và căn đều hai bên. Tức là cái phần bề ngang này mình sẽ móc tương tự như cái phần thân trước. Còn phần bề dài này thì mình sẽ căn ô và căn số hàng để mình móc sao cho hai bên của cái miếng này nó đều nhau, nó không có bị lật. Thì ở đây mình sẽ móc là bên hông này mình sẽ móc là 2 mũi 2 ô. Rồi mũi tiếp theo, 2 mũi tiếp theo mình sẽ cho vào một ô canvas là mũi thứ 3. Rồi mũi thứ 4 mình cũng sẽ cho vào một ô canvas đây, cùng một ô. Tại vì cái số hàng mình nhiều hơn cái số ô canvas, mà cái số hàng thì mình phải móc. Rồi tiếp tục mình sẽ móc 4 mũi tương ứng với 4 ô canvas. Đó, mình móc, mình đã chia đều. Là các bạn mình sẽ móc cho đến khi mà còn được 2 mũi 2 ô ở đây, mình móc sẽ cho đến hết. Và mình sẽ móc tương tự, nẹp bên này tương tự với bên này, và phần nẹp bên này với bên này mình sẽ nẹp tương tự như phần thân trước mình đã nẹp, để cho cái miếng móc của mình nó đều hơn. Và các bạn cứ móc cho đến hết hàng nha, miễn sao mà cái tấm móc với cái ô canvas này nó nẹp vào và nó đều, nó thẳng là được các bạn nhé.
Đây, sau khi các bạn móc xong cái phần nẹp canvas cũng như là mình viền xong cái tấm móc thân sau và nắp thì mình sẽ để chừa một đoạn để mình sau đó mình sẽ khâu các tấm móc vào với nhau. Mình cắt đi, chừa một đoạn, cắt đi xong rồi đưa sợi qua. Các bạn lưu ý là khi mà cái mũi cuối cùng á thì các bạn sẽ làm như thế này để cho tấm móc của mình nó đẹp hơn á, cái đường kết thúc nó sẽ đẹp hơn. Đây, các bạn sẽ làm như thế này. Sau đó mình xỏ qua lại đây, xỏ qua lại cái mũi cuối cùng, mình xỏ xuống dưới này luôn, 2 sợi nha. Đó là mình kết thúc cái phần tấm thân sau và nắp. Để mình đo kích thước khi hoàn thành cái tấm này cho các bạn xem nha. Chiều ngang là khoảng 13 cm, chiều dài miếng móc là khoảng 20 cm khi mà mình hoàn thành tấm móc này. Và đây là cái lỗ mình chừa trống, cái lỗ này để mình gắn cái khóa vào. Tùy loại khóa mà các bạn sử dụng để các bạn chừa lỗ cho phù hợp với chiếc khóa của mình nhé. Đây, sau khi mà các bạn lót vải thì mình sẽ hướng dẫn các bạn ráp cái khóa vào.